Đây là cái em loa TNG 659, mã 659 nha các bạn. Để cậy nó thì các bạn dùng một cái tu vít cậy cái này nè, cậy cái vành này ra này, cái vành này trước này nè nha. Mấy cái lỗ ốc đây này các bạn dặn ra nha. Đây, ốc nó đây, bung ra tách này ra là sẽ bung được cái bên trong nó ra nè. Bên trong em nói này mặt nó đây, cái này nó ngon nha, cái mặt này là mặt chuẩn của nó, là mặt của hãng luôn đó các bạn. Rồi cục pin ở đây, pin nó xài cục pin 500 mAh 3,7V. Nó có một cái lớp đệm ở đây nè các bạn, lớp đệm đánh bót ở đây nè, đẩy khí ở đây nè. Link mua của thằng này sẽ nằm ở phần comment hoặc là phần mô tả của video nha. Cảm ơn cả nhà.